thành phố Casablanca khoảng 1 tiếng đồng hồ, 90 cây số mình sẽ đến được thủ đô Rabat, thủ đô của Maroc. Vừa tới đây thì Vinh bị choáng ngợp bởi phong cảnh đẹp. Mình cứ bị bất ngờ và mình không biết mình đi đâu, cứ đi len vào trong nhà người ta mà cảm thấy rất là đẹp luôn. Đặc biệt là cái màu trắng và màu xanh họ sơn, tuy nhìn đơn giản thôi nhưng mà rất là bắt mắt. Nếu các bạn có dịp đến đây chắc chắn mọi người sẽ dành rất là nhiều thời gian bị lạc vào những cái con ngõ ngách để mà mình chụp hình. Khách sạn của Vinh ở tại Rabat thì nằm trong một cái khu thành cổ, là những cái vùng mà nãy giờ Vinh đi len lỏi á. Xong rồi đi lên cao thì Vinh có một cái view toàn cảnh biển như thế này rất là đẹp. Bây giờ mình sẽ đi tiếp qua khu bên kia là những cái danh lam thắng cảnh đẹp nhất ở tại Rabat, nằm phía bên tay trái của Vinh, phía bên này. Và riêng về con người ở đây thì Vinh thấy có một số người rất là hiếu khách thân thiện, nhưng bù lại cũng có một số người, đặc biệt là những người bán hàng, họ rất là khó chịu và bằng mọi cách họ sẽ tìm cách để mà lấy tiền của các bạn. Ví dụ như mình đi du lịch thì tất nhiên mình sẽ thấy cái gì đẹp mình chụp hình, đúng không? Nếu mà mình chụp hình thì họ sẽ bắt mình là phải trả tiền, hoặc là cho tiền tiếp, hoặc là phải mua hàng, hoặc là cũng có thể phải vừa mua hàng và trả tiền chụp hình riêng nữa. Nói chung mình cũng phải cứng cự một chút xíu, chứ không thôi là mình sẽ tốn tiền vòi vĩnh cho họ rất là nhiều ha. Các bạn cẩn thận về chuyện đó. Nhưng mà về những cái phần khác mình thấy hơi lo sợ tí xíu, là tại vì người dân thì Vinh chưa hiểu họ được lắm. Vinh nghĩ mọi người nên đi du lịch chung một nhóm hoặc là đông người thì mình sẽ cảm thấy an toàn hơn khi tới Maroc. Đặc biệt là so far ngày hôm nay Vinh thấy thủ đô Rabat đẹp hơn rất là nhiều so với Casablanca. Phòng ngủ. Cái view tuyệt vời luôn. Phòng ngủ này nhỏ thôi nhưng mà rất là xinh. Đây có cái chiếc võng. Rồi mình bắt qua thì mình nằm hóng gió luôn. Đẹp quá. Hôm nay phải nói là Vinh thiệt sự rất là hạnh phúc bởi vì Vinh đã được nhìn thấy được tận mắt mình đất nước Maroc xinh đẹp. Và tại thủ đô Rabat này theo Vinh thì rất là thuận tiện cho mọi người đi du lịch. Thứ nhất là chụp hình quá đẹp luôn, bởi phong cảnh đây đẹp tuyệt vời. Chỉ cần mình giơ máy chụp hình hoặc là phone mình lên là mình sẽ có một bức ảnh đẹp. Ngoài ra thì rất là thuận tiện để các bạn có thể đi bộ tham quan những cái điểm tham quan chính. Mình không cần phải đi taxi hay là các phương tiện vận chuyển khác, mình có thể đi bộ là cũng có thể tham quan được rồi. Mình nghĩ điểm nhấn đặc biệt nhất ở mỗi thành phố đó là những cái đền thờ Hồi giáo, là những cái biểu tượng xinh đẹp nhất ở mỗi thành phố, như là tour Hassan ở sau lưng Vinh là biểu tượng của thủ đô Rabat. Mọi người có thể tham quan dễ dàng ngay tại trung tâm thôi, rất là đẹp. Một trong những điểm đến đặc biệt mà mình nghĩ mọi người phải tham quan đó là lăng mộ của vua Muhammad. Ở ngoài thì bên mình chụp hình quá đẹp, và bên trong còn kinh ngạc hơn nhiều lần nữa. Vì bên trong thiết kế những cái tường trang trí bằng đá marble cũng như là gạch mosaic, chụp một loại đá quý rất là đẹp, rất là nghĩa đắt giá.
the I restaurant. because I don't see any sign. The name of the restaurant, just this Yeah, small. this the Riyadh is like the house, the big house, but in a side we have the guest, and the guest will give him something for eat, for them to be research for the adults Riyadh or something. Maybe some guests is come here it's early or maybe late. They didn't find the restaurant open, so we make this service. We prepare the kitchen Moroccan I see. different for too easy for eat. Nhà hàng này ăn rất đặc biệt, chỉ có dân địa phương mới biết thôi. Đặc biệt là những cái người mà đi chơi khuya về không có đi ăn ở những cái cửa hàng phổ thông ở ngoài thì mình sẽ vào đây. Cái bếp cũng như cái cách trang trí hoàn toàn là một cái nhà hàng sang trọng và đồ ăn thực sự ngon. And the Riyadh color is means the rain. The color Không có is the bản rain. hiệu gì hết, nhưng mà bây giờ thì mình đi vào xem để mình có một buổi tối với món ăn truyền thống của Maroc. Mình đã vào bên trong khuôn viên của nhà hàng Riyadh Kalala. Đây là một căn nhà cổ. Vào bên trong thì mình choáng ngợp bởi vì thiết kế đẹp kinh khủng, không thể nào dùng từ ngữ nào để diễn tả được. Trong mọi ngõ ngách, từng cái góc trang trí ở trong phòng này, trong nhà này đều rất là đẹp. Và đây là đồ ăn của Vinh. Đồ ăn ở đây thì Vinh sẽ ăn tối theo kiểu là chọn theo set. Mỗi một người sẽ chọn được 3 món, món starter, rồi tới món chính và món tráng miệng. Đầu tiên là món rất là healthy, bao gồm các loại rau củ hấp dẫn. Món chính của Vinh nè. Món chính của Vinh là món cá nướng cùng với rau củ và có cả tôm nữa ha. Đây. Món hải sản mình thấy khá là lạ miệng. Cái mùi vị này mình chưa ăn qua bao giờ hết, cho nên mình cũng không biết diễn tả sao nữa. Có vị chua của cà chua và ớt, rồi có đây là quả, mình nghĩ là quả mướp nha, rồi có vị ngọt của rau củ mình hầm ra. For sure cái này không phải là mướp mà là cà tím. Vị rất là chua ngọt, cũng không quá khó ăn. Nói tí xíu thêm về đồ ăn của Maroc. Mình nghĩ ảnh hưởng nhiều từ Tây Ban Nha và Pháp, bởi vì người Maroc hầu như là ai cũng nói được tiếng Pháp và tiếng Tây Ban Nha hết. Tiếng Anh thì mình không thấy mọi người xài nhiều. Cho nên là bạn nào mà biết nói tiếng Pháp thì hoặc là tiếng Tây Ban Nha qua đây chắc sẽ thuận lợi hơn. Vinh thấy sáng giờ Vinh nói tiếng Anh thì có lúc thì giao tiếp được, có lúc thì cũng phải ra dấu hiệu bằng tay chân thôi, chứ mình nói hai bên nói nhau không hiểu gì hết. Bữa ăn tối này của Vinh có giá là 300 tiền Maroc, là khoảng 30 euro. 30 euro thì khoảng hơn 700 ngàn tiền Việt Nam mình, 700-800 gì đó cỡ món này. Thì mình sẽ có một cái list trong menu thế này, mình chọn món starter, món ăn chính và món tráng miệng. Mình thấy cái đồ ăn thì chất lượng quá luôn, bởi vì cái miếng cá này của Vinh trong này rất là to và rất là tươi. Và một cái điều đặc biệt Vinh nghĩ không, đối với những người mà thích đi du lịch tự túc như Vinh đó, thì mình nên hỏi thăm người địa phương, thì họ sẽ dẫn mình đi tới những cái nơi nhà hàng rất là địa phương và rất là ngon. Chứ nếu mà mình tự đi tìm, mình không nghĩ là không giống những thành phố khác mà bạn có thể thấy những cái nhà hàng rồi mình vào mình ăn. Mà những cái nhà hàng ở đây rất là đặc biệt, nằm trong một cái căn nhà cổ, nằm trong hẻm và hầu như không có bản hiệu gì hết, chỉ có dân địa phương mới biết thôi ha. Nên là khi mà mọi người đi chơi thì cố gắng mình trò chuyện và hỏi thăm những cái người dân địa phương, thì họ sẽ chỉ cho mình những cái bí quyết rất là hay. Ngày đầu tiên mà mình đi quá trời luôn, thì bây giờ tranh thủ mình ăn xong mình sẽ về nghỉ ngơi để mai đi tiếp. Chốt lại cuối ngày mình được ăn ngon vậy là thấy vui à. Hẹn mọi người hành trình tiếp theo nha, để xem Vĩnh sẽ đi tới đâu.